Kênh Ống Nhòm Nhỏ xin kính chào quý vị và các bạn. Mục Chuyện Đông Tây Kim Cổ hôm nay xin chia sẻ tới quý vị và các bạn nội dung mục đích thực sự của việc Gia Cát Lượng xuống núi phò tá Lưu Bị. Trời đất đổi thay, thế thời xoay chuyển, việc thế nhân hợp tan theo định số, âu cũng là cái lẽ ở đời. Ví như nhà Chu suy bại, 7 nước phân tranh, giằng xé lẫn nhau, cuối cùng quy về một mối. Nhà Tần lên ngôi, hưng thịnh cũng lại có kỳ. Sau thời bạo ngược trị dân, cuối cùng lại mất vào tay nhà Hán. Phải chăng hợp tan, tan hợp, ấy tất cả cũng chỉ là dạy cho thế nhân thấu hiểu đạo lý làm người. Sau khi Hán Cao Tổ chém rắn đoạt ngôi, dựng nền cơ nghiệp, chuyển đến vua Hán Hiến Đế thì bắt đầu suy bại. Thiên hạ lại một lần nữa phân chia, mở ra thời kỳ Tam Quốc tranh hùng. Đây cũng là thời kỳ dị nhân xuất thế, kỳ tài hạ sơn. Bậc anh hùng đua nhau xuất hiện, thi triển vai diễn đời mình trên khán đài lịch sử. Trong đó có thể kể đến những cái tên như Tào Tháo, Lưu Bị, Tôn Quyền, Giả Hủ, Từ Thứ, Gia Cát Lượng. Đặc biệt là Gia Cát Lượng, vị quân sư của Lưu Bị nổi lên như một ngôi sao sáng chói trong đám nhân tài. Thậm chí cho tới tận ngày nay, khi nhắc đến bậc quân sư lỗi lạc, liệu việc như thần, thân ngồi trong trướng nhưng lại quyết định thắng bại nơi xa trường, vẫn khiến cho hậu thế không tiếc lời tán thán. Gia Cát Lượng xuất hiện trong Tam Quốc diễn nghĩa được bắt đầu bằng điển cố Lưu Bị 3 lần thăm liều cỏ. Kể từ khi Lưu Bị đứng lên cầm cờ dựng nghiệp với mong cầu khôi phục Giang Sơn nhà Hán, mặc dù được hai mãnh tướng vạn người khó kiếm là Quan Vân Trường và Trương Phi, nhưng sau bao năm vẫn tay trắng hoàn không. Mãi sau này, khi Soái Mạo là tướng quân của Lưu Biểu tạo phản đem quân phục kích Lưu Bị may mắn thoát chết, vượt qua suối Đàn Khê, gặp được Thủy Kính Tiên Sinh. Có duyên được Thủy Kính Tiên Sinh tiến cử Từ Thứ cho Lưu Bị. Từ khi có Từ Thứ, Lưu Bị như cá gặp mưa. Khi Từ Thứ về làm quân sư cho Lưu Bị, lại vừa đúng lúc đại quân của Tào Tháo từ Hứa Xương ập tới đánh chiếm 9 quận Kinh Châu. Để đánh 9 quận Kinh Châu thì việc đầu tiên là phải đánh Tân Giã, mà Lưu Bị lúc này lại đang mượn Tân Giã của Lưu Biểu để đóng quân, nên không thể ra ứng chiến. May thay, nhờ vào mưu lược của Từ Thứ, Lưu Bị đánh cho đội quân của Tào Tháo với sức mạnh vượt trội hơn mình gấp cả trăm lần, tan tác không còn một mảnh giáp. Sau bao năm liên tiếp bại trận thì đây được xem là chiến thắng vang dội nhất trong đời cầm quân của Lưu Bị. Có thể nói không nỗi vui mừng nào có thể tả xiết. Tuy nhiên, niềm vui chưa trọn, nụ cười chưa nở hết môi thì ở nơi quê nhà, Tào Tháo đã cho người bắt giữ mẫu thân của Từ Thứ, buộc Từ Thứ phải vì chữ hiếu mà quay về phương Bắc phục vụ cho Tào Tháo. Mất Từ Thứ, Lưu Bị buộc phải tìm quân sư khác. May mắn thay, trước lúc ra đi, Từ Thứ đã giới thiệu Gia Cát Lượng cho Lưu Bị. Từ Thứ ví mình với Gia Cát Lượng như ngựa què so với kỳ lân, quạ đen so với phượng hoàng. Gia Cát Lượng chẳng khác nào Quản Trọng, Nhạc Nghị, quả là một đấng kỳ tài ngang dọc đất trời, là bậc hiền sĩ khó kiếm trong thiên hạ. Được Từ Thứ giới thiệu, Lưu Bị ngàn dặm xa xôi đi cầu kiến. Tuy nhiên sau 2 lần cất công vượt núi băng đèo, đến nơi thâm sơn cùng cốc để bái kiến Gia Cát Lượng nhưng đều không gặp được. Đến lần thứ 3, Lưu Bị phải chọn ngày tốt tháng lành, tắm rửa trai tịnh, đi tìm mới gặp được. Tuy nhiên khi tới nơi lại đúng lúc Gia Cát Lượng du ngoạn sơn thủy mới về, đang trong phòng ngủ trưa. Lưu Bị cung kính kiên nhẫn đợi cho Gia Cát Lượng thức giấc mới dám tới chào. Sau khi gặp Gia Cát Lượng, Lưu Bị thuyết phục ông ta hạ sơn để giúp mình. Và cũng kể từ đó Gia Cát Lượng từ bỏ cuộc sống của một ẩn sĩ, dấn thân vào cõi hồng trần, gửi gắm cho nhân loại một lời nhắn nhủ, một đạo lý làm người. Trên bề mặt chúng ta đều biết rằng Gia Cát Lượng xuất sơn để thảo phạt phương Bắc, dẹp loạn Yên Bang, giúp Lưu Bị khôi phục nhà Hán, thống nhất thiên hạ. Cuối cùng chí lớn không thành, phải ôm cái hận thấu tận trời xanh mà chết ở đồi Ngũ Trượng. Và thực tế có phải vậy hay không? Chúng ta đều biết ngay lần gặp mặt Thủy Kính Tiên Sinh, Lưu Bị đã được Thủy Kính Tiên Sinh giới thiệu Khổng Minh có thể so sánh với Khương Tử Nha, làm nên nghiệp 800 năm của nhà Chu, và Trương Tử Phòng làm nên cơ nghiệp 400 năm của nhà Hán. Cũng như Khương Tử Nha, Trương Tử Phòng, Gia Cát Lượng không chỉ là một ẩn sĩ bình thường mà còn là một người tu đạo, có tài tiên tri trước mọi việc, sớm đã thấu tỏ hồng trần, không màng đến thế sự, ẩn mình nơi thanh vắng để tu mình sửa đức. Đối với người tu đạo thì tất cả mọi việc thế nhân đều sớm đã được an bài.
sức người khó bề xoay chuyển. Ví như Thủy Kính tiên sinh từng than rằng ngọa long tuy gặp chủ nhưng không gặp thời, tiếc lắm thay. Hay là như Tử Bình cũng từng nói với Khổng Minh, tướng quân muốn khiến Lưu Bị chuyển xoay trời đất, chắp vá càn khôn, tôi e khó lắm, chỉ uổng hơi sức mà thôi. Tướng quân chẳng nghe người ta nói, thuận trời thì an nhàn, trái trời thì vất vả. Số đã định thì không chống lại được hay sao? Chuyện khí số nhà Hán đã tận, đó là điều đã định, không ai có thể thay đổi được nó. Bản thân Gia Cát Lượng cũng sớm hiểu từ lâu. Tam Quốc diễn nghĩa không chỉ là diễn cái nghĩa làm người mà còn diễn cả cái đạo tồn vong. Bởi lẽ vạn vật trong trời đất nếu không có đạo sẽ chẳng thể sinh tồn. Còn Văn Trường cũng không chỉ là diễn cái nghĩa đệ huynh, mà trên cả cái nghĩa đó là sự nhẫn nhịn khiêm cung của một nam tử Hán. Quan Công đã để lại cho thế nhân một bài học sâu sắc. Dẫu có oai dũng ra sao, nhưng không khiêm cung nhẫn nhịn thì cũng chỉ là phường tất phu hữu dũng vô mưu mà thôi. Và Gia Cát Lượng biết Giang Sơn nhà Hán không thể khôi phục nhưng vẫn một lòng quyết tâm xuống núi. Ấy là bởi ngoài dạy cho thế nhân thấu hiểu thế nào là nhân nghĩa, là cúc cung tận tụy, ông còn muốn nhắn nhủ với thế nhân một điều rằng ngay cả một người dự việc như thần, có tài ngang dọc trời đất như Gia Cát Lượng cũng chẳng thể trái thiên nghịch lý, xoay chuyển càn khôn. Trong hồi thứ 103 của Tam Quốc diễn nghĩa, Gia Cát Lượng vắt hết óc tính toán tỉ mỉ để dẫn dụ cha con Tư Mã Ý vào Thượng Phương Cốc, bằng cách cho người nói với Tư Mã Ý rằng toàn bộ lương thực của quân Thục đều nằm ở trong ấy. Hơn nữa, khi cha con Tư Mã Ý vừa vào trong hang thì quân Thục đã ném rơm rạ củi lửa để chặn biết hai đầu. Gia Cát Lượng quyết cho quân phóng hỏa thiêu cháy cha con Tư Mã Ý ở trong hang. Cha con Tư Mã Ý cùng ngụy binh không có đường tiến thoái, lại gặp phải cảnh bị lửa đốt, tai ương ngập đầu. Nhưng đúng lúc ấy, cuồng phong gào thét, mưa rào ập đến tầm tã. Toàn bộ lửa đều bị mưa lớn dập tắt. Nhờ đó mà cha con Tư Mã Ý chạy thoát khỏi Thượng Phương Cốc. Gia Cát Vũ Hầu chỉ có thể ngửa mặt lên trời than rằng mưu sự tại nhân, thành sự tại thiên, không thể cưỡng lại được. Trong Tam Quốc diễn nghĩa, Gia Cát Lượng từng lục xuất Kỳ Sơn, 6 lần dẫn quân ra Kỳ Sơn để chinh phạt Tào Ngụy. Nhưng Gia Cát Vũ Hầu túc trí đa mưu, liệu sự như thần, đến cuối cùng vẫn không giành lại được Trung Nguyên. Đến cuối tháng 8 năm Kiến Hưng thứ 12, tức là năm 234, Gia Cát Lượng bị bệnh chết ngay ở chiến dịch Bắc phạt lần thứ 6. Ông thọ 54 tuổi. Kể từ khi ông ra khỏi lều cỏ Long Trung đã trải qua 27 năm. Ở chức vụ thừa tướng của nhà Thục Hán được 14 năm. 29 năm sau khi ông chết, tức là năm 263, thì nhà Thục Hán cũng bị diệt vong dưới tay của dòng họ Tư Mã, là chủ nhân của nhà Tấn sau thời kỳ Tam Quốc. Kính thưa quý vị và các bạn vừa xem xong bài chia sẻ mục đích thực sự của việc Gia Cát Lượng xuống núi phò tá Lưu Bị. Hy vọng bài chia sẻ giúp quý vị thư giãn sau những giờ làm việc căng thẳng, đồng thời cũng giúp quý vị hiểu thêm về những ẩn ý trong sự việc Gia Cát Lượng phò tá Lưu Bị, để có được những bài học rút ra từ chính cuộc đời của nhân vật kiệt xuất này. Quý vị hãy like, đăng ký kênh, chia sẻ video để ủng hộ miễn phí. Đồng thời đừng quên nhấn nút chuông để liên tục cập nhật những bài chia sẻ hữu ích về lịch sử, văn hóa, khoa học huyền bí từ kênh Ống Nhỏ Nhỏ. Một lần nữa xin kính chúc quý vị và các bạn cùng toàn thể gia đình mạnh khỏe, hạnh phúc và bình an trong cuộc sống. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.